여러분 안녕하세요. 곱슬머리랑 만족을 가지고 있는 Chu라고 합니다. Mọi người ơi, ngày mai thì đã là 30 Tết và ngày kia thì đã là mùng 1 Tết rồi đúng không ạ? Thì lần này Thu quay clip không phải là để nói về một chủ đề gì hay là một vấn đề gì cả, mà mình chỉ muốn gửi đến mọi người những lời chúc Tết an lành nhất, đúng không ạ? Ở Việt Nam mình chúng nghe chúc nhau là có một năm mới an khang thịnh vượng này, dồi dào sức khỏe này. Nhưng mà ở bên Hàn thì họ chỉ có đúng một câu chào thôi, đó chính là 새해 복 많이 받으세요, đúng không ạ? Và có một cái rất hay nữa, đấy là ở Việt Nam mình chúng mình gọi cả tiền mừng cho trẻ em cũng như là tiền cho người lớn thì đều gọi là tiền mừng tuổi, đúng không ạ? Trẻ em thì mùng 1 tuổi mới đến, còn người lớn thì chúc gọi là chúc thọ, đúng không ạ? Nhưng ở bên Hàn thì họ đã có khác nhau nhá. Đối với tiền cho trẻ em này chúng mình gọi là 세뱃돈, còn đối với người lớn thì chúng mình sẽ chỉ gọi là đơn thuần là 용돈 thôi. 용돈 là tiền tiêu vặt mà bình thường bố mình vẫn hay nhận của bố mẹ ấy. Thì tại sao lại có cái sự khác biệt này? Đấy là bởi vì khi mà Việt Nam mình thì mình gọi là tiền mừng tuổi, nhưng mà 세뱃돈 khi mà dịch ra, đúng không ạ? Ngày xưa lúc nhỏ cũng như thế thôi, nó sẽ là một cụm đi cùng với 세뱃돈 và 세배를 하다. Thì 세배를 하다 là gì? Chính là một cái sự chào lệ, đúng không ạ? Vào đầu năm khi mà chúng mình cúi lệ ông bà cha mẹ và gửi đến ông bà cha mẹ những lời chúc tốt lành nhất, thì cái 세뱃돈 này nó được gọi là một loại phần thưởng gọi là tiền lệ, đúng không ạ? Khi mà ông bà và cha mẹ của mình thì cảm thấy rất là vui lòng về cái việc mà chúng mình vừa lệ và chúng mình có những lời lẽ tốt đẹp đấy đến với họ, đúng không? Còn với ông bà thì chúng mình không thể nói là tiền lệ được vì như thế, cho nên chúng mình sẽ phải nói là 용돈을 드리다. cho nên là 만약에 여러분은 취직을 하셨다면 이제 이번 설날에 이제 돈 많이 버시고 부모님 또는 할아버지 할머니께 용돈을 많이 드리고, 그리고 만약에 여러분은 학교 다니고 있다면 이번 설날에는 세뱃돈을 많이 받을 수 있기를 제가 바라겠습니다. Ngày xưa lúc mà tôi bên Hàn nhá, vào đợt Tết thì rất là buồn, đó là mình không về được Tết bởi vì mình đi một năm thôi. Thì vào dịp Tết thì cái cửa hàng mà mình làm nhé, thì những anh chị mà là chồng chị quân, họ là nhân viên chính thức thì họ được về quê ăn Tết. Còn chúng mình là 알바생 thì chúng mình 어차피 가족도 없고 이제 한국에서 이제 해외에서 같이 설날 보낸 사람도 없으니까 일이라도 하라 이런 식으로 오라고 하시더라고요. Thế là tôi đã làm thông suốt 4 ngày Tết. Thực ra là đến cửa hàng thì các bác, các cô cũng mang tóc đến, mang tròn đến cho chúng mình ăn, nhưng mà 제가 겪었으니까 제가 아는데 많이 외롭고 힘들 거예요. 이번 설날에 베트남으로 꼭 돌아오시고 한국에서 설날을 지낼 예정이신 분들은 밥도 잘 챙겨주시고 일을 한다 해도 저녁에 가족이랑 통화를 하든가 사랑하는 사람과 통화를 하든가 맛있는 걸 먹으러 돌아다니고 한국에서도 따뜻한 설날을 보낼 수 있기를 바라면서 이번 비도는 여기까지인 것 같습니다. 그럼 여러분 내년에 뵙겠습니다. 새해 복 많이 받으세요.